Chó hoang châu Phi là một trong số những loài động vật được yêu thích nhất trong các chuyến hành trình safari của du khách. Không gì bằng khi được nhìn thấy đàn chó duyên dáng này trên những đồng cỏ. Với bộ lông đốm có màu đen, nâu, trắng và vàng tuyệt đẹp cùng đặc tính xã hội thú vị của mình, chúng khiến mọi người phải thích thú khi ngắm nhìn. Sau đây sẽ là những sự thật đáng kinh ngạc về loài sói vàng của châu Phi. Chó hoang châu Phi được biết đến với nhiều tên gọi khác nhau. Tên khoa học của loài chó hoang châu Phi là Lycaon pictus, một thuật ngữ trong tiếng Latin có nghĩa là sói vàng. Đây là tên gọi phổ biến nhất của loài chó hoang châu Phi. Nhưng chúng còn được biết đến với nhiều biệt danh khác bao gồm chó săn Cape, chó vàng, chó săn châu Phi, chó săn có vàng và sói linh. Vâng, nếu để ý các bạn sẽ thấy người Việt chúng ta xài khá nhiều từ linh cho động vật. Ví dụ như linh cẩu, linh miêu, linh dương. Bây giờ chúng ta có thêm cả sói linh nữa. Chó hoang châu Phi thuộc một chi khác. Nó không phải là chó sói hay chó nhà, mặc dù tên gọi của nó chứa từ sói hoặc chó. Về kích cỡ, con trưởng thành cân nặng từ 18 đến 36 kg, con cái nhỏ hơn con đực từ 3 đến 7%, chiều cao khoảng 60 đến 75 cm tính đến vai, chiều dài vào khoảng 71 đến 112 cm không tính đuôi. Đuôi của chúng tương đối lớn và luôn có đỉnh màu trắng. Chúng có chân dài và mảnh mai với một hộp sọ rộng. Bộ lông đốm của chó hoang châu Phi rất độc đáo. Tương tự như các loài động vật to lớn khác ở châu Phi, mỗi con chó đều có những mẫu lông riêng biệt. Không có bất kỳ chú chó hoang nào mang mẫu lông đốm giống nhau cả. Vì vậy đây là một trong những nét đặc trưng của mỗi chú chó hoang. Nó giúp các con trong đàn có thể phân biệt lẫn nhau. Màu lông tuyệt đẹp của chó hoang giúp chúng ngụy trang vào môi trường sống tự nhiên như đồng cỏ, thảo nguyên và rừng. Chó hoang châu Phi có tập tính xã hội rất cao. Chó hoang sống thành bầy, một bầy có từ 6 đến 30 con. Điều này khiến chúng trở thành một trong những băng đảng lớn nhất trong họ chó. Vì sống rất gần nhau nên chúng đã phát triển lối sống xã hội. Chúng có một hệ thống thứ bậc trong bầy, được lãnh đạo bởi một cặp chó đứng đầu, và những cuộc tranh chấp sẽ giảm thiểu khi hệ thống thứ bậc được thiết lập. Chó hoang sẽ trao đổi với nhau thông qua những lần va chạm, vẫy đuôi hay là dùng nhiều loại âm thanh khác nhau, bao gồm những tiếng sủa ngắn để báo động, tiếng hú để tập hợp các con trong bầy lại với nhau, và âm thanh giống với tiếng chuông có thể nghe thấy dẫu có ở xa. Tiếng kêu của chó hoang châu Phi cũng đa dạng hơn hẳn tiếng của chó nhà. Chúng chào nhau bằng những âm thanh ríu rít và rên rỉ. Khi một chú chó hoang lạc bầy, nó sẽ kêu giống như tiếng loài chim cú kêu để tìm đàn. Rất xin lỗi các bạn vì mình hú không được giống cho lắm. Chó hoang châu Phi rất thông minh. Không giống với các loài động vật săn mồi theo bầy khác, chó hoang hiếm khi đe dọa hoặc tranh giành vị trí của nhau. Thay vào đó chúng thực hiện những hành động góp phần hỗ trợ sức khỏe cho cả bầy hơn là riêng lẻ. Ví dụ các thành viên trẻ tuổi hơn trong đàn sẽ đi săn để mang lại thức ăn cho các thành viên lớn tuổi hơn trong bầy. Tương tự, những con non sẽ được nuôi dưỡng bởi tất cả các con trong bầy, bao gồm cả con đực lẫn con cái. Chó hoang cũng là những kẻ lang thang. Chó hoang có sở thích hành tẩu giang hồ. Chúng đi lang thang ở những khu vực rộng lớn và hiếm khi dừng chân lâu ở một nơi cố định. Vì vậy chúng luôn cần những vùng lãnh thổ rộng lớn để có thể phát triển. Ví dụ như những chú chó hoang ở Serengeti của Tanzania, chúng được biết đến là đã lang thang ở một khu vực rộng hơn 2.330 km². Những đặc điểm ngoại hình độc đáo. Không giống với chó nhà, chó hoang châu Phi chỉ có 4 ngón chân trên mỗi bàn chân trước. Ngoài ra, đôi tai to và tròn của chúng giúp chúng hỗ trợ theo dõi các con trong bầy ở một khoảng cách xa thông qua tín hiệu âm thanh. Chó hoang châu Phi rất mắn đẻ. Mỗi lứa sẽ sinh từ 2 đến 20 con. Chó hoang châu Phi là loài đẻ nhiều nhất trong số những loài họ chó hoang dã. Thông thường, số lượng con đực được sinh ra nhiều gấp đôi so với con cái, và theo hành vi chỉ có ở chó hoang. Khi con cái trưởng thành, chúng sẽ tách khỏi bầy để tìm bạn tình, trong khi con đực sẽ ở lại trong bầy cũ của mình. Nghe tương đối giống xã hội loài người phải không anh em? Kiểu gái về nhà chồng, còn trai thì vẫn ở với bố mẹ. Chó hoang là loài hoạt động lúc hoàng hôn. Chó hoang hoạt động mạnh nhất vào lúc chạng vạng, khoảng thời gian ngay trước bình minh và sau hoàng hôn. Chạng vạng là thời điểm quan trọng đối với loài chó hoang vì con mồi của chúng hoạt động mạnh nhất trong thời gian này, và màn đêm bao phủ xung quanh cũng góp phần mang lại cho loài chó hoang lợi thế săn mồi và ngụy trang, khiến những kẻ săn mồi và con mồi khó có thể phát hiện ra chúng. Chó hoang là những thợ săn lão luyện.
Trước khi bắt đầu một cuộc săn, những chú chó hoang tiến hành một nghi lễ. Chúng sẽ chơi đùa, vây quanh nhau, kiểm tra hàng họ của nhau và kêu lên để tạo nên sự hứng khởi cho những cuộc đi săn sắp diễn ra. Cơ thể chó săn được thiết kế để tối ưu sức bền. Chúng có thể duy trì tốc độ lên đến 56 km/h trong phạm vi đến 5 cây số. Điều này giúp chúng bền bỉ hơn con mồi của mình. Khả năng chịu đựng đáng kinh ngạc này còn được kết hợp với chiến thuật săn mồi thông minh. Trong đó một số con dẫn đầu cuộc săn sẽ áp sát con mồi, trong khi những con khác sẽ dùng chiến thuật bao vây nạn nhân. Kết quả là tỷ lệ săn mồi thành công của chúng cực kỳ cao. Một số chuyên gia dự đoán rằng tỷ lệ săn mồi thành công của chó hoang lên đến 80%. Không thể tin nổi, thật là tuyệt vời. Để so sánh thì tỷ lệ săn mồi của gấu Bắc Cực chỉ đạt có 2%. Hai bên hơn kém nhau chỉ có 40 lần chứ không nhiều lắm. Mối đe dọa đối với chó hoang. Các mối đe dọa chính đối với chó hoang là nạn săn bắt và mất môi trường sống, cũng như sự cạnh tranh từ các loài ăn thịt lớn hơn, chẳng hạn như sư tử và linh cẩu đốm. Chó hoang cũng thường bị bắt bởi những người nông dân muốn bảo vệ đàn gia súc của họ, và thậm chí cũng có thể nhiễm bệnh từ vật nuôi trong nhà. Chế độ ăn và con mồi của chó hoang châu Phi. Chó hoang là một loài động vật ăn thịt và là kẻ săn mồi đầy cơ hội. Chúng thường săn những động vật lớn hơn trên những đồng bằng ở châu Phi theo bầy. Loài chó hoang này chủ yếu săn các loài động vật có vú lớn như lợn rừng và nhiều loài linh dương khác nhau. Ngoài ra, chế độ ăn của chúng còn bao gồm các loài gặm nhấm, thằn lằn, chim và côn trùng. Chúng cũng săn các loài động vật ăn cỏ lớn hơn khi những con mồi đó đang yếu dần do bệnh tật hoặc là bị thương, chẳng hạn như linh dương đầu bùi. Xin lỗi các bạn, là linh dương đầu bò. Mặc dù con mồi của loài chó hoang này thường rất nhanh nhẹn, những cuộc săn đuổi có thể kéo dài hàng dặm, nhưng chúng vẫn có thể săn mồi cực kỳ thành công nhờ có sức bền, sự kiên nhẫn và khả năng duy trì tốc độ cao. Săn mồi theo bầy giúp chúng dễ dàng dồn ép con mồi. Không giống với nhiều loài ăn thịt khác, chó hoang giết con mồi bằng cách cắn nạn nhân khi nó vẫn còn sống. Mặc dù điều này nghe có vẻ tàn nhẫn, nhưng con mồi sẽ thực sự chết nhanh hơn và ít đau đớn hơn là khi bị giết theo cách cắn cổ thông thường của họ nhà mèo. Có lẽ các bạn sẽ ngạc nhiên nên để mình giải thích rõ hơn nhé. Con mồi lớn bị bầy chó đuổi theo, còn những con mồi nhỏ hơn sẽ bị xé xác ngay. Những con mồi lớn có thể vẫn chạy trong khi những con chó tiếp tục cắn và xé xác nó. Trong cả hai trường hợp, con mồi đều sẽ chết nhanh chóng, thường là do sốc hoặc mất máu. Ruột già của chó hoang là một hệ thống hấp thụ độ ẩm từ thức ăn một cách hiệu quả, và điều này mang lại lợi thế cho chúng trong điều kiện khí hậu khô cằn vì chúng không cần phải tìm nguồn nước thường xuyên. Nhờ vậy, chó hoang có thể di chuyển trong thời gian dài mà không cần uống nước. Môi trường sống. Chó hoang châu Phi được tìm thấy chủ yếu ở các vùng sa van, những nơi khô cằn và thường tránh các khu vực có rừng rậm. Sở thích này có thể liên quan đến thói quen săn mồi của chúng, bởi vì chó hoang cần những khu vực thoáng đãng không cản trở tầm nhìn hoặc cản trở việc truy đuổi mồi. Tuy nhiên, chúng cũng sẽ di chuyển qua các khu vực cây bụi, rừng cây và trên núi để săn đuổi con mồi nếu cần. Loài chó hoang có mối liên kết xã hội rất mạnh mẽ, lớn hơn so với những con sư tử và linh cẩu đốm. Do đó, việc sống đơn độc và săn mồi là cực kỳ hiếm gặp ở loài này. Khỏi nói thì các bạn cũng biết bộ phim hoạt hình yêu thích của chúng chính là vua trò chơi đấu bài Yu-Gi-Oh! Sức mạnh tình bạn là quan trọng nhất. Bộ lông của chó hoang châu Phi khác biệt đáng kể so với các loài chó khác, bao gồm toàn bộ lông cứng và không có lông tơ. Về phân bố, chó hoang châu Phi đã từng xuất hiện trên hầu hết các khu vực cận Sahara của châu Phi, chỉ vắng mặt ở các vùng sa mạc khô hạn nhất và các khu rừng đất thấp. Chó hoang không có bộ hàm to khỏe như những loài họ mèo, nên chúng không thể một mình hạ gục những con vật to lớn. Săn bắt theo bầy đòi hỏi sự hợp tác giữa các thành viên. Điều này giúp chó hoang có thể hạ gục con vật gấp 5 lần kích thước của chúng. Đôi tai to tròn là đặc trưng của loài chó hoang, mang hai công dụng khác nhau. Một là cung cấp thính giác tuyệt vời hỗ trợ săn mồi, và hai là giúp giải nhiệt cho cơ thể trong khí hậu oi bức của châu Phi. Khi đi tiểu, chỉ có con đực và con cái đứng đầu trong bầy là nhấc một chân sau lên, còn những con khác trong bầy sẽ phải đặt cả 4 chân trên mặt đất. Chúng ta thấy ngay cả việc đi tiểu cũng có đi tiểu this, đi tiểu that. Nếu tiểu tầm bậy là sẽ bị xã hội loại trừ. Tại sở thú, chó hoang châu Phi sẽ ăn thức ăn có hàm lượng protein cao dành riêng cho loài chó, và thức ăn của chúng cũng được tăng cường vitamin và khoáng chất. Khẩu phần ăn bao gồm cả tai và xương heo hun khói.
Chó hoang sống được bao lâu? Trung bình chó hoang sống được 7 năm trong môi trường hoang dã, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt, chúng có thể hưởng thọ đến 13 tuổi. Chó săn châu Phi có bị ảnh hưởng nếu biến đổi khí hậu không? Theo nghiên cứu từ Viện Động vật học của JSL cho thấy rằng các cặp chó hoang sinh sản và nuôi ít con hơn khi nhiệt độ khí hậu ngày càng tăng. Và video của mình cũng sẽ dừng lại tại đây. Cảm ơn các bạn vì đã xem. Đừng quên bấm đăng ký kênh nếu các bạn thích khám phá thế giới động vật nhé. Xin chào tạm biệt.